Chào mừng các bạn đến với kênh. Video này chia sẻ đến các bạn mới cần quan tâm khu vực bình chứa nhiên liệu Chevrolet Spark M300 có gì và những mã phụ tùng gì khi cần tìm. Có mã phụ tùng các bạn cần tìm có thể vào Google tra cứu một cách nhanh chóng. Cần tra mã phụ tùng nắm đậy bơm xăng để thay thế nắp cũ bị hư hỏng. Trên hình nó là số 3. Số 3 đang có mã phụ tùng là 96892242. Bạn có thể dễ dàng tìm kiếm và mua nắp đậy bơm xăng thay thế. Có rất nhiều phụ tùng xung quanh thùng nhiên liệu nhưng có những thứ cần thay thế định kỳ các bạn cần quan tâm như cụm bơm xăng, còn lọc nhiên liệu có hai loại, lọc thô phía trong, lọc tinh phía bên ngoài. Nắp đậy bình xăng.
bơm xăng là những thứ có thể hư hỏng trong quá trình sử dụng. Hy vọng video này hữu ích cho các bạn mới tìm hiểu. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hy vọng video này giúp bạn tự tin kiểm tra khu vực thùng nhiên liệu cho Chevrolet Spark M300 của mình. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video hữu ích khác. Hẹn gặp lại trong video sau.